Xin chào các bạn, thật vui và các bạn đã quay trở lại kênh của mình Yuyu Channel. Đây là cải thìa nha mọi người. Cây đủ lớn rồi. Hôm nay mình sẽ đi thu hoạch nó đây. Cải thìa này mình đã hái hồi sáng nay nè. Hôm nay mình sẽ làm món cải thìa sốt dầu hào. Nghe nói là cải thìa với dầu hào cũng ngon lắm á. Mình làm thử thế nào ha. Cải nó dài quá cho nên mình cắt bớt lá đi, rồi mình đem đi rửa nha. Rửa sạch rồi bây giờ mình sẽ luộc sơ nó trước. Cho một chút muối vô nè. Rồi bật lớp bếp lên. Bỏ muối vô để cho cải nó có màu xanh. Để nắp lại cho nhanh sôi nha. Nước sôi rồi thì mình cho cải vào. Trần sơ sơ thôi, không có luộc chín quá. Mới học được cách này thấy cũng đơn giản cho nên mình làm thử cho mọi người xem thế nào. Xong rồi bây giờ mình vớt cải ra mình xếp vào đĩa nha. Tiếp theo là mình làm nước sốt nè. Cho ít dầu ăn vào chảo. Đợi chảo nó nóng lên thì mình cho tỏi băm vào. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Nhấn vào chuông luôn để không bỏ lỡ các cái video mới nhất của mình. Bây giờ có mùi thơm rồi nè. Bắt đầu mình cho gia vị vào. Cho đường vào. Lúc này là phải để lửa thật nhỏ nha. Cho một chút bột ngọt vào. Quan trọng nhất của món này là phải có cái này, dầu hào. Một muỗng thôi. Mình làm ít mà. Cái này mà cho nhiều cũng mặn đó nha. Bữa mình bỏ quá trời luôn, mặn ăn không được luôn á. Rồi cho thêm chút xì dầu nữa nè. Có chỗ còn gọi là nước tương á. Rồi cho chút nước lọc để khỏi bị cháy. Cho chút tiêu nữa cho nó thơm. Rồi nước sốt mà các bạn thấy nó cạn cạn á thì mình nhắc xuống và rưới lên trên cải luôn. Xong rồi đó. Nhìn hấp dẫn chưa? Ăn ngon lắm đó các bạn. Làm cũng đơn giản nữa. Bạn nào thấy hay thì cho mình một like nha. Nếu có góp ý gì thì hãy để lại bình luận ở phía dưới. Mình sẽ đọc hết và mình sẽ trả lời cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo nha. Bye bye.